Chúng tôi đang có mặt tại khu mộ của dòng họ ở đây, nhưng ở đây ghi là An Tịnh Đường. Khi mà chúng tôi tới thì hình như có sấm chớp báo hiệu sắp một cơn mưa đấy. Đây chính là những cái huyệt mộ mà có thể là khi người nào mà sẽ ra đi trước sẽ được sử dụng. Tôi muốn thử xem là dưới những cái lớp ở đấy. Đúng rồi. Rồi, cảm ơn anh nhá. Bọn em là nhà ở đây à? Thì có biết là cái lăng mộ nào mà đẹp nhất, to nhất ở đây không? Đâu đấy à? Hay đưa anh ra đó được không? Hiện nay là gần 6:30 rồi. Trời bắt đầu khá là nhá nhem. Mỗi khi đến Huế, hỏi về thành phố ma An Bằng, không ai là không biết, bởi lẽ hàng chục năm qua nó đã quá nổi tiếng với những ngôi mộ bạc tỷ mọc lên như nấm. Khu nghĩa địa siêu sang này lại càng nổi tiếng hơn khi vào năm 2006, hãng tin Daily Mail của Vương quốc Anh bất ngờ cho đăng tải một chùm ảnh về nghĩa trang này với lời bình luận: một nghĩa trang kỳ lạ, đầy màu sắc và xa hoa, và gọi nó là thành phố của những hồn ma. Khi chúng tôi hỏi khu lăng mộ An Bằng thì hầu hết ai cũng biết. Có người còn nói, cứ thấy nơi mô, nghĩa địa cao hơn nhà ở thì đó là làng An Bằng. Làng An Bằng hay còn có tên gọi khác là Hà Úc, và vốn là một làng chài nghèo của xã Vinh An, huyện Phú Vang, tỉnh Thừa Thiên Huế. Cuộc sống của người dân ở làng chài này chủ yếu phụ thuộc vào nghề khai thác thủy sản gần bờ trên những con thuyền nhỏ. Cuộc sống của những ngư dân An Bằng chuyển sang một trang mới khi khoảng những năm 1990, nhà nước cho phép những người Việt định cư ở nước ngoài gửi tiền về cho người thân trong nước. Nhiều người xuất thân từ làng An Bằng đang sinh sống ở nước ngoài mà chủ yếu là ở Mỹ đã gửi tiền về cho người thân. Từ nguồn tiền ấy, dân làng chài An Bằng bắt đầu thay đổi cuộc sống bằng cách làm nhà, tậu xe sang. Với việc cuộc sống đầy đủ và quan niệm sống cái nhà, thác cái mồ, nên những ngư dân ở An Bằng bắt đầu đi kiến thiết lăng mộ với nguồn tiền chủ yếu từ nước ngoài gửi về. Từ đó, những lăng mộ có giá hàng trăm triệu, thậm chí hàng tỷ đồng thi nhau mọc lên như nấm trong khuôn viên nghĩa địa của làng. Thậm chí còn có thông tin cho rằng nhiều nhà xây rồi nhưng lại đập đi xây lại vì mộ kém đẹp và to hơn so với những ngôi mộ khác. Có những nhà tốn cả 1,5 tỷ đồng để xây lăng mộ. Nhưng đó là thông tin cách đây vài năm, còn bây giờ con số kỷ lục đã được xổ ngã lên tới gần gấp 3, đó là 4 tỷ đồng. Nhờ đó cũng tạo nên công ăn việc làm cho nhiều người ở xã Vinh An và các địa phương khác trong huyện, điển hình là nghề kép, tức là nghề chuyên đắp nổi và khảm sành, thủy tinh lên các chi tiết của đình chùa, miếu, nhà thờ ở Huế, và trở thành nghề làm ăn phát đạt nhất huyện. Bây giờ, hãy cùng chúng tôi tìm đến một trong những lăng mộ hoành tráng nhất, có trị giá 4 tỷ đồng, nhưng vẫn còn đang bỏ trống vì chưa chôn ai. Được biết, chủ nhân của nó hiện vẫn đang sống khỏe ở nước ngoài. Bây giờ là chiều rồi, chỉ còn ít phút nữa thôi là sẽ tối. Chúng tôi quyết định là đi vào cái đường này. Các bạn thấy rằng là phải đi qua những cái ụ cát trắng tinh. Cái ụ cát này tôi nghĩ rằng là họ chở ở đâu đến đấy, chứ không phải là cát ở thổ nhưỡng ở đây đâu. Bởi vì cát thổ nhưỡng ở đây nó không trắng như này. Cái nghĩa trang này thì nó lại không đều trằn trặt. Tôi nghĩ rằng nó không được quy hoạch một cách bài bản. Bởi vì nếu mà dựa trên những cái hình ảnh ở vệ tinh ấy, thì tôi thấy là nó loang lổ như là da báo luôn. Thậm chí là xen kẽ với cả nhà người dân. Đây này các bạn này, nhà người dân này, rồi đường dân sinh này. Rồi khi mà tôi nhìn vào đây thì tôi thấy rằng là
vị trí hướng của các ngôi mộ cũng khá lộn xộn. Đường đi thì phải bước vào cái ngôi mộ này thì mới tới được cái ngôi mộ kia. Nó không có cái đường đi cụ thể gì cả. Khi chúng tôi tới đây thì nhà thờ đã đánh những cái hồi chuông. Đồng hồ của tôi chỉ đúng là 6 giờ chiều. Đây chúng tôi đã tiếp cận được những ngôi mộ mà tôi nghĩ rằng là giản dị nhất so với những cái gì mà tôi đã thấy. Bây giờ thì tôi thấy rằng là một cái khu này thì không chỉ là có một cái, có thể đây là tức là có rất là nhiều người trong một gia đình. Vì vậy mà tôi hiểu vì sao mà nó có quy mô như này. Đây, cái đường đi là chúng tôi cứ phải liên tiếp bước vào những cái bờ tường hàng rào. Đây có một cái này là không hiểu là vô tình hay là cố ý đây. Đây là hình mặt của một vị sư hay vị La Hán. Thì lại được làm gạch như này. Hay là có ý đồ gì? Tầng kia không phải có đúng không? Ở đây là có thôi. Đây là khuôn viên của ấy thôi. Thôi chúng tôi tiếp tục đi vào trong. Nhìn chung ấy thì là những cái ngôi mộ ở đây đều tưởng chừng như là nó rất là khác nhau, nhưng mà chúng đều có một cái quy luật, một cái triết lý thiết kế khá là giống nhau. Đó là một cái tấm bình phong ở phía trước. Đấy, tấm bình phong và sau đó là đến một cái cổng. Cái này đúng là theo cái phong cách của Huế luôn. Tức là ở những cái phong cách lăng tẩm thì nó cũng tương tự như này đúng không? Đúng rồi. Bây giờ chúng tôi muốn sang bên kia thì phải như nào? Bởi vì là ở đây nên lại có một cái... Đây là một cái rãnh à? Tôi nghĩ là có nước đấy. Làm sao để sang được cái lăng rất là đẹp bên này? Có bên này thì sao? Đi bên này đi. Đây cũng có mấy cái Phần mộ Huỳnh Đặng Vô Danh. Cái này thì tôi hiểu rồi. Đây này. Bởi vì lần trước tôi tới Huế và tôi cũng đã có những cái thắc mắc giải đáp được cho nó rồi. Ông biết là đúng rồi. Khi mà ở trong bụng mẹ mà chưa thậm chí là chưa thành hình hài thì chưa được đặt tên thì là lấy theo họ cha. Đấy thì Huỳnh Đặng Vô Danh. Chúng tôi nghe thấy một cái tiếng, một cái công trường như kiểu là có ai đó tiếp tục xây mộ. Nếu mà nhìn cái khu lăng mộ này thì tôi nghĩ rằng nhiều người sẽ cho rằng là người sống nuôi người chết. Tức là hình như là sống bao nhiêu thì đặc biệt là những người mà có điều kiện làm được bao nhiêu thì cố gắng đầu tư cho nhà thờ họ. Mà tôi được biết rằng là cái lượng tiền đổ vào đây là khá là lớn. Có thể là những gia đình có điều kiện, đặc biệt là những người mà có thân nhân ở nước ngoài ấy, hay còn gọi là Việt kiều, thì họ gửi tiền về. Những cái ngôi mộ này trị giá rất lớn, có khi là tiền tỷ. Và những cái mộ sau thì luôn muốn rằng là sẽ phải to hơn mộ trước. Tôi thấy có một công nhân đang làm việc ở đây. Chào anh. Anh đang làm gì đấy? Cái này là cái... tức là cái ngôi mộ cũ anh phá đi để xây lại mộ mới à? Thì anh làm hết cả ngôi mộ mới luôn à? Mình độc công, phần người khác làm cái lăng đó. Người khác thì sẽ thực hiện xây mới đúng không? Thì anh có biết là cái lăng xây mới thì họ đầu tư khoảng bao nhiêu tiền không? Trong vòng cỡ 900 hoặc 800 nữa cái lăng rồi đấy. Mà nó quy tế là cỡ 800-900 nữa. 800-900 triệu cái lăng đó đúng không? Với là có cái lăng là trong vòng cỡ 4 tỷ đó. 4 tỷ cơ à? Tức là cái lăng đó là mắc tiền nhất ở khu này đúng không? Cũng nhiều lăng, cũng có ngang em với nhau mà 5 tống hẹp tống đô nữa. Lăng này chưa có ai chôn hết. Trong họ để họ đi nghỉ sau chờ ai về làm á. Rồi, cảm ơn anh nhá. Vâng. Sao mấy thanh niên này? Bọn em là nhà ở đây à? Thì có biết là cái lăng mộ nào mà đẹp nhất, to nhất ở đây không? Đầu đấy à? Hay đưa anh ra đó được không? Trên đường đi chúng tôi bất ngờ gặp những thanh niên ở An Bằng. Bọn em là bao nhiêu tuổi rồi? 14. Để em
À, 14 hết à? Học cùng lớp à? À, thì mấy bạn trẻ này sẽ đưa chúng tôi đến cái khu lăng mộ được cho rằng là có giá trị khoảng 4 tỷ và người ta xây để đấy thôi, chưa có chôn ai cả. Em buổi tối đi ngang đây có sợ? Dạ có. Có. Đi. Dạ hay đi lễ là sớm. Chở anh qua đó nhá. Đây chúng tôi đi đường ở nội đô nên không cần phải mũ bảo hiểm. Nhờ các thanh niên ở đây chở đi. Hiện nay là gần 6:30 rồi, trời bắt đầu khá là nhá nhem. Tôi có cảm giác bên này là to hơn phía bên kia đúng không? Ở phía này đẹp hơn bởi vì là nó nhìn ra biển, nó gần biển hơn. Nếu mà qua vệ tinh thì tôi cảm giác cái khu này nó như kiểu là một cái cây ấy. Thì đây là phần thân cây và rễ cây, còn phía kia nó lại tỏa ra như là cái ngọn cây. Ngày xưa tôi nghĩ rằng là nó chỉ là một cái khu nhỏ thôi, dần sau là người ta cứ xây dần, lấn dần ấy. Cái khu kia có khi là khu lấn ấy, bởi vì thấy nó vị trí nó không bằng cái này. Lúc đầu thì mình cứ nghĩ rằng là tầm trên dưới 1 tỷ thì đã là kinh hoàng rồi đúng không? Đây ông này. Ồ đây này, hóa ra đây. Công nhận là kỳ vĩ thật. Ok, em dừng lại đi. Theo những người thợ xây ở khu lăng mộ An Bằng, hầu hết các lăng mộ ở đây đều lấy mẫu theo thiết kế chung từ lăng Khải Định. Sau đó, việc biến hóa thêm hay bớt phụ thuộc vào sở thích của mỗi chủ nhân. Theo quan sát của chúng tôi, tổng thể khu lăng mộ An Bằng độc đáo về kiến trúc, đủ các loại phong cách. Những ngôi mộ tại nghĩa trang này được trang trí bởi nghệ thuật khảm sành sứ đặc trưng ở Huế, với những họa tiết hoa lá và hình rồng với những cổng tam quan, mái ngói lưu ly, câu đối, bia đá, trụ biểu, la thành. Một số ngôi mộ có kiến trúc công phu, cao 6 mét và được chạm khắc rồng đầy màu sắc vào các cột trụ. Nhiều ngôi mộ mới được xây cao tới 10 mét và được trang trí tỉ mỉ từng cm. Tuy nhiên, phần lớn người dân nơi đây vẫn còn khá vất vả. Nhiều người nói tếu táo, kêu gọi đóng góp xây lăng mộ thì dễ, chứ góp tiền xây nhà cửa thì nhà nào nhà ấy lo. Chúng tôi đang có mặt tại khu mộ của dòng họ ở đây, nhưng ở đây ghi là An Tịnh Đường. Khi mà chúng tôi tới thì hình như có sấm chớp báo hiệu sắp một cơn mưa thì phải. Ngay đầu tiên là khi mà bước qua một cái cổng mà có rất nhiều những cái bức tượng, nó phải cao và to, được chạm khảm bằng mảnh sành theo đúng cái tính chất của cung đình Huế, đúng cái phong cách của Huế luôn, rất là hoành tráng các bạn ạ. Cái khu lô này có thể nói rằng một trong cái lô rộng nhất ở đây. Là bắt đầu là tôi thấy là có một bức tượng của một vị Bồ Tát được làm bằng đá cẩm thạch, của một người là nguyên cựu thủ bộ, tức là cũng là người là có công với triều đình Huế ngày xưa đúng không? Chưa chôn ai. Đúng. Nếu mà như thế thì hai cái này cũng có thể là khi mà người ta mất đi này, thì người ta có thể lấy những cái tấm gạch này lên, đúng không? Đúng rồi. Và hạ huyệt xuống. Nếu mà như thế là hình như chỗ này chỉ có 2 người thôi à? Đây thường là sẽ là vợ và chồng. Đúng rồi. Tức là sẽ là chính là ở đây. Còn về sau khi mà đông thêm người thì ông nhìn này, cái khu này là vẫn có thể là xây thêm được. Ôi, nhìn cái khu mộ bên cạnh kìa, ông thấy còn chi chít như kiểu là nằm sát nhau. Đấy. Như kiểu là một cái nghĩa trang liệt sĩ kìa, cái kia kìa, đấy. Phân lô ra tôi thấy phải mấy chục, 20, 30 cái mộ ấy nhỉ? Đúng rồi. Chắc là của một cái dòng họ lớn. Các bạn thấy là cái đường nét, nói chung là vào đây thì tôi thấy hình ảnh của cái như kiểu một cái bia quốc học cái này này. Bia quốc học. Đúng không? Có mang dáng dấp của cái đấy, nhưng mà thậm chí nó còn
mình thấy còn có những cái còn tinh xảo hơn ấy, cũng xứng đáng 4 tỷ thôi nhỉ. Bên này có ghi những cái đây là có những cái câu là quê hương phồn vinh khởi sắc, ông bà có 9 người con, 8 trai 1 gái cùng ngôi nhà hạnh phúc của gia đình. Đây là người ta đã làm lại cái gia đình, tức là cái bức ảnh lột tả lại cái khi mà còn gia đình còn ở đâu đấy. Đây này, đây là đường phố này. Đấy. Tức là ông bà cháu chắc. Đấy. Đây này. Họ vẽ luôn cả cái hoạt cảnh này luôn ở trong cái phù điêu này luôn. Còn bên này là gì? Cây đa giếng nước sân đình là biểu tượng của làng quê truyền thống Việt Nam. Cái này thì ca ngợi vẻ đẹp Việt Nam thôi. Tức là cái chủ nhân của cái công trình này họ muốn là một cái điều gì đó khá là mang cái tầm vóc vừa gia đình mà vừa mang tính chất quê hương đất nước nữa cơ. Ở đây cũng có những cái câu đối: vời vợi non cao ơn dưỡng dục, cánh đồng quê hương, nương vườn nhà cửa thuở đầu sơ khai của ông bà. Cũng rất là hay. Cảnh biển quê hương là biểu tượng hồn quê với cuộc sống mưu sinh bằng nghề biển của buổi đầu sơ khai. Đây chính là những cái huyệt mộ mà có thể là khi người nào mà sẽ ra đi trước sẽ được sử dụng. Tôi muốn thử xem là dưới những cái lớp đấy, đúng rồi, họ chỉ xếp những cái lớp gạch tạm mà lên thôi. Cái lớp gạch cái giống như là gạch ở vỉa hè ấy. Đấy. Ở đây thì cũng đổ xi măng rồi. Cái này đổ xi măng rồi. Tôi tưởng là người ta sẽ để một lớp cát nhưng mà không. Hóa ra là xi măng. Xi măng hết các bạn ạ. Nhưng mà cái xi măng này chắc là xi măng non thôi, một lớp. Còn ở dưới sẽ là cát để khi sử dụng thì họ đào lên cho dễ. Khi mà trò chuyện với những cậu bé mà sinh sống ở gần đây thì tôi thấy rằng là họ rất là có ý thức, tức là không vào những cái khu lăng mộ để quậy phá nghịch ngợm, mà cũng một phần là khi mà sinh ra và lớn lên ở đây thì đã quá là quen thuộc với cái hình ảnh đó rồi, và cái nỗi sợ thì cũng không còn nhiều, và họ cũng rất là tôn trọng cái phần âm, tức là nơi mà những người đã mất nằm xuống, cũng như là nơi mà thờ cúng họ. Rồi, cảm ơn bọn em. Chào anh được. Ok. Bây giờ đi nữa.